Trong cùng một vấn đề, cách nghĩ và cách làm của Tào Tháo khác hẳn với Viên Thiệu. Năm 197, Trương Tú đóng quân ở Uyển Thành, thành phố Nam Dương, Hà Nam ngày nay đầu hàng Tào Tháo. Tào Tháo không đổ máu đã giành được thắng lợi, tránh sao khỏi có chút phiêu diêu tự mãn. Hành vi thiếu kiểm soát, hành động không cân nhắc. Tào Tháo đã cưỡng ép bắt người thím của Trương Tú, vợ của Trương Tế, làm thiếp, khiến Trương Tú cảm thấy nhục nhã, còn cho người lôi kéo Hồ Sa Nhi, bộ tướng bên cạnh Trương Tú, làm Trương Tú thấy mình bị uy hiếp. Thế rồi Trương Tú liền dùng kế của mưu sĩ Giả Hủ, đột nhiên phản kích. Tào Tháo không kịp phòng bị đánh một trận tơi bời khói lửa. Tào Ngang là con cả người nói giỏi, Tào Tháo ưng ý nhất. Điển Vi mạnh tướng đội trưởng Tân binh, Tào Tháo quan tâm nhất, và một người cháu là Tào An Dân đều bị chết trận. Bản thân Tào Tháo cũng bị trúng tên. Trước sự thảm bại lần này, Tào Tháo không hề trách cứ người khác, càng không truy cứu người có chủ trương để Trương Tú đầu hàng. Tào Tháo tự nhận mọi trách nhiệm. Tháo nói với các tướng: ta đã biết sai lầm của ta là ở đâu. Từ nay sẽ không bao giờ sai lầm như lần này. Năm 207, Tào Tháo bắt chinh Ô Hoàng, giành được toàn thắng. Đại quân trên đường về, lúc đến Ký Châu, trời đông rét buốt, không một bóng người. Hành quân liên tục hàng trăm dặm mà không có một giọt nước. Quân lương cũng không còn phải giết hàng ngàn con ngựa làm lương. Đào sâu chừng 30 trượng mới có nước. Sau khi về đến Nghiệp Thành, Tào Tháo hạ lệnh tra xem những ai là người can gián không muốn mình tiến đánh Ô Hoàng. Rồi từng người đều được phong thưởng. Tào Tháo nói, thắng lợi lần này hoàn toàn là do may mắn. Lời khuyên của các vị mới là kế sách vẹn toàn. Vì vậy ta phải cảm tạ các vị, mong từ nay các vị muốn nói gì thì cứ nói, muốn chỉ dạy điều gì xin cứ chỉ dạy. Và cũng vào năm đó, Tào Tháo ban bố phong công thần lệnh nói, từ khi ta khởi binh, diệt trừ bạo loạn, trải qua 19 năm, đánh là thắng, công là vỡ, lẽ nào đấy đều là công lao của ta. Chính là nhờ vào sức lực các vị hiền sĩ đại phu. Lúc bại trận thì tự kiểm điểm bản thân, dù là kiểm điểm chưa hết, chưa tìm được nguyên nhân thất bại. Khi thắng trận lại cảm tạ người khác, còn cảm tạ cả số người khuyên mình không nên đánh trận này. Tấm lòng và tình cảm đó thực khác hẳn với Viên Thiệu. Thắng trận thì nhận công về mình, bại trận thì giết cả những người khuyên mình không nên manh động. Đó chính là khí độ phi phàm, nhận thức hơn người, giúp Tào Tháo thắng hết kẻ thù này đến đối thủ khác, giúp Tào Tháo ngưng tụ được hết dũng tướng này đến mưu thần khác. Ngay cả Trương Tú đã mấy lần bội phản Tào Tháo, thì năm 199 lại đến xin hàng Tào Tháo. Lần thứ hai Trương Tú đến hàng cũng là chủ ý của Giả Hủ. Giả Hủ từ Văn Hòa, người võ uy, nghe nói cũng kỳ tài như Trương Lương và Trần Bình. Viên Thiệu cho người đến chiêu nạp Trương Tú, Giả Hủ lại chủ trương đến đầu hàng Tào Tháo. Giả Hủ có mấy lý do. Thứ nhất, Tào Tháo phụng thiên tử để lệnh thiên hạ, là có ưu thế về mặt chính trị, dựa vào Tào Tháo là danh chính ngôn thuận, như vậy là có lý. Thứ hai, Viên Thiệu người nhiều thế lắm, Tào Tháo người ít thế yếu. Chúng ta chỉ có một ít quân, đến với Thiệu thì chẳng thấm vào đâu. Đối với Tào Tháo thì đó là tặng than trong tuyết, hẳn sẽ được xem trọng, như vậy là có lợi. Thứ ba, phàm là những người có chí bá vương, nhất định sẽ không so đo tới ân oán cá nhân. Ngược lại họ sẽ coi chúng ta là tấm gương, để bộc bạch với thiên hạ tấm lòng khoan dung độ lượng, lấy đức báo oán của họ, như vậy là an toàn. Vì vậy, dù Viên Thiệu lớn mạnh, Tào Tháo nhỏ yếu, và còn có hiềm khích với chúng ta vẫn nên cự tuyệt Viên Thiệu, đến hàng Tào Tháo. Mọi tính toán của Giả Hủ là hoàn toàn đúng. Trương Tú vừa đến, Tào Tháo đã mừng rỡ, nắm tay Trương Tú, rồi thết tiệc tại trần, và lập tức bổ nhiệm Trương Tú là Dương Võ tướng quân, phong làm liệt hầu. Để tỏ rõ thành ý của mình hơn nữa, Tào Tháo liền cho con của mình là Tào Quân lấy con gái Trương Tú. Hai nhà trở thành thông gia, giống năm đó, Lưu Bang tiếp đón Hàn Bá, trước Hồng Môn Yến, dốc hết tài mua chuộc. Còn như ân oán năm nào, đương nhiên là không nhắc tới. Từ đó, Trương Tú trở thành chiến tướng dũng mãnh của Tào Tháo. Giả Hủ trở thành mưu thần quan trọng ở bên Tào Tháo.
Tào Tháo và Giả Hủ đều là những người thông hiểu về chính trị. Họ đều rõ một đạo lý, việc tranh giành thiên hạ quy kết lại vẫn là sự tranh giành lòng người. Được lòng người là được thiên hạ, mất lòng người là mất thiên hạ. Muốn được lòng người phải biết khoan dung độ lượng, và phải có chính sách không tra xét những sai lầm cũ. Dù là vờ nhưng phải vờ như thật. Muốn làm được như vậy cần phải có những điển hình, những khuôn mẫu, những tấm gương. Bởi sức mạnh của tấm gương là vô cùng, hơn hẳn những lời nói hay, nói đẹp. Vừa khéo, Trương Tú là tấm gương, là điển hình tốt nhất. Trương Tú đã mấy lần bắt tay với Tào Tháo, và lần nào Tào Tháo cũng phải bỏ chạy vì bị đánh cho tơi bời khói lửa. Trương Tú có thù sâu oán nặng với Tào Tháo và là kẻ hàng đấy, phản đấy. Tào Tháo có thể khoan dung với một kẻ như vậy, thì liệu còn ai Tào Tháo không thể dung? Tào Tháo có thể tin tưởng một kẻ như vậy, liệu còn ai Tào Tháo không thể tín nhiệm? Còn Viên Thiệu có thể mong người thiên hạ quy thuận theo về chăng, khi mà không thể tín nhiệm ngay cả em mình? Trương Tú đến thật đúng lúc này, Tào Tháo đang ép thiên tử để lệnh chư hầu mới được 3 năm. Những người không phục trong thiên hạ nhiều vô kể. Danh vọng của Tào Tháo trong xã hội cũng chưa thật tốt. Về sau, Trần Lâm thay mặt Viên Thiệu, khỏi thảo tờ hịch đánh Tào Tháo. Tào Tháo bị mắng chửi thậm tệ, nào là không có đạo đức, có tài nhưng tàn bạo, thậm chí còn nói. Đọc hết sử sách xưa nay thì thấy Tào Tháo là vị quan ác độc tàn bạo vào loại số 1. Đúng là một tên lưu manh, một kẻ xấu xa bậc nhất. Muốn gán tội cho người ta thì lo gì không có cớ. Trong đó tất phải có chỗ là vu khống, nhưng cũng có một số việc. Không có lửa làm sao có khói. Tào Tháo khó lòng làm rõ. Vì vậy, Tào Tháo mong muốn có dịp để bộc bạch tấm lòng rộng lượng và những tình cảm cao thượng của mình. Mong muốn có điển hình để chứng minh khả năng khoan dung và trái tim nhân ái của mình. Lúc này Trương Tú đến, Tào Tháo vui mừng khôn xiết. Vì vậy Tào Tháo không chỉ quên hết mọi hiềm khích cũ, còn đặc biệt tín nhiệm Trương Tú, mọi thứ phong thưởng đều cao hơn các tướng lĩnh khác. Đối với Giả Hủ, Tào Tháo vừa cảm kích vừa tán thưởng cảm kích, vì tặng than hồng trong tuyết, tán thưởng vì mưu lược hơn người. Vì vậy thường mật bàn kế hoạch với Giả Hủ. Đấy không còn là lấy đức để phục người, mà là chân thành lôi kéo người tri kỷ. Nếu nói, trí của mưu thần trước hết là lựa chọn được chủ, có thể thận trọng và chính xác tìm được đối tượng để phục vụ. Vậy minh của quân chủ trước hết sẽ là biết người và giỏi dùng người. Thái nói là Tào Tháo và Giả Hủ rất thành công về điểm này. Sự hợp tác của hai người được coi là một ví dụ thành công trong lịch sử chính trị Trung Quốc. Giả Hủ phục vụ cho hai đời tập đoàn Tào Thị, là thái úy ở triều Văn Đế Tào Phi, qua đời năm 77 tuổi. Thụy là tiêu hầu. Có một kết cục đẹp so với một số người từng hợp tác với Tào Tháo. Tào Tháo có thể làm được như vậy vì hiểu được nhân tài là của quý. Từ lâu Tào Tháo đã ý thức được lá cờ chính nghĩa và đội quân tinh nhuệ là hai đại pháp bảo để đánh địch, thắng địch. Ngay từ khi khởi binh đánh Đổng Trác, Viên Thiệu từng hỏi Tào Tháo, nếu đánh giặc Đổng không thành công, nói xem phương diện nào có thể là chỗ dựa, là bằng cứ của chúng ta. Viên Thiệu tự trả lời là Nam ở Hoàng Hà, Bắc chiếm Yên Đại, chỉ vùng Bắc Hà Bắc và Đông Bắc Sơn Đông ngày nay. Kim lĩnh nhung địch chỉ Ô Hoàng, kéo xuống phía Nam giành thiên hạ. Tào Tháo từ từ nói, theo ta, nên dùng hết những người tài trí trong thiên hạ, thống lĩnh họ bằng chính đạo và chính nghĩa thì muốn Đông Tây Nam Bắc gì mà không được. Rõ ràng kiến thức của Tào Tháo hơn hẳn Viên Thiệu. Đó cũng là thái độ sau này. Khi Tào Tháo và Viên Thiệu tranh giành thiên hạ, anh đánh con bài về địa lý quân sự, tôi đánh con bài về nhân tài chính trị, hai ta cứ thử xem. Đương nhiên, Viên Thiệu không phải đối thủ của Tào Tháo. Ưu thế của Viên Thiệu là vị trí cao và nhiều người. Nhưng kiến thức về chính trị, quân sự đều yếu, về mặt tổ chức cũng chẳng ra gì. Không nắm bắt được cơ hội, không biết dùng nhân tài. Bên phía Viên Thiệu cũng có một số nhân tài. Trình độ không hề thấp như Thư Thụ, Điền Phong. Thư Thụ khuyên Viên Thiệu ép thiên tử để lệnh chư hầu, nuôi quân để đánh kẻ chưa thần phục. Thật giống với kiến nghị của Mao Giới Phụng thiên tử. Để lệnh kẻ chưa thần phục, lo cày cấy tích trữ quân lương. Điền Phong còn hơn thế, tính toán chu đáo,
liệu việc như thần. Đáng tiếc, Viên Thiệu lại không thực sự tôn trọng số nhân tài đó. Điền Phong bị nhốt lại, Thư Thụ bị gạt sang một bên. Hứa Du tức giận bỏ sang với Tào Tháo. Số còn không phải là những kẻ thiếu đức như Quách Đồ, thì cũng thiếu tài như Thẩm Phối, nếu không, cũng là kẻ vũ phu như Nhan Lương, Văn Sú. Cuối cùng, trong số võ tướng còn lại, Trương Hợp là người mưu lược nhất. Nhưng Trương Hợp không được Viên Thiệu nghe lời, còn bị Quách Đồ mưu hại, nên cũng phải chạy đến chỗ Tào Tháo. Rốt cuộc bên Viên Thiệu toàn tuyến bị tan rã, toàn quân bị tiêu diệt. Tào Tháo thì ngược lại, Tào Tháo hiểu rõ tầm quan trọng của nhân tài, biết rõ tình thế của mình. Vượt hàng rào có 3 cột chống, 1 người tài, 3 người phụ giúp, huống hồ về các mặt bối cảnh, vốn liếng, địa vị và thực lực, mình đều không bằng người khác. Vì vậy, Tào Tháo cần rất nhiều người đến ủng hộ, giúp đỡ, nhất là phải tranh thủ sự hợp tác của những người thuộc cao môn thế tộc, làm vốn hiệu triệu. Giúp được thì tốt, mà chỉ đồng lõa, lớn tiếng hát để thậm chí chỉ đánh bóng tô màu cũng được. Cần người có tài, cần người có danh, và cả người chỉ có hư danh. Tóm lại ai đến cũng nhận, càng nhiều, càng tốt. Có thể coi là cầu hiền như khát nước, yêu tài ngang như mệnh. Ngay cả những người trong trại địch, Tào Tháo cũng nghĩ cách để có được, để sử dụng. Tào Tháo có trong tay 5 viên đại tướng, 3 trong số đó từ doanh trại địch đến. Trương Liêu vốn là bộ tướng của Lã Bố, Trương Hợp vốn là bộ tướng của Viên Thiệu, Từ Hoảng vốn là bộ tướng của Dương Phụng. Nhạc Tiến và Vu Cấm được Tào Tháo đề bạt từ dưới lên. Thực đúng là trong lúc đánh trận đã đề bạt Vu Cấm, Nhạc Tiến. Trong đám tù binh đã tìm được Trương Liêu, Từ Hoảng. Tất cả đều liều mình lập công, trở thành danh tướng. Có không ít mưu thần cũng đến từ phía địch. Hứa Du từ trại Viên Thiệu chạy đến với Tào Tháo. Tào Tháo đi chân không ra nghênh tiếp. Khoái Việt và Lưu Tông cùng nhau đến hàng. Tháo vui vẻ nói, không phải ta vui vì được Kinh Châu mà vì được Khoái Việt. Trần Lâm viết hịch văn cho Viên Thiệu, lớn tiếng mắng chửi Tào Tháo. Sau khi bị bắt, Tào Tháo cũng chỉ nói, muốn mắng thì mắng mình ta là đủ, cớ chi phải mắng cả 3 đời tổ tiên ta. Trần Lâm tạ tội nói, tên đã ở trên dây, không thể không bắn. Tào Tháo liền cho qua, còn bổ nhiệm Trần Lâm làm tư không quân mưu tế tửu. Lúc bà mẹ, em trai, vợ và con Tất Kham bị Trương Mạc bắt giữ, Tào Tháo đã nói với Tất Kham, lệnh Đường đại nhân còn trong tay Trương Mạc, Túc Hạ nên đến đó. Tất Kham dập đầu quỳ lạy, nói mình không có ý khác. Tào Tháo xúc động đến rơi lệ. Ai ngờ Tất Kham vừa quay đi, còn không kịp chào một tiếng, đã phản lại Tào Tháo, chạy sang với Trương Mạc. Về sau Tất Kham bị bắt lại, mọi người cho rằng lần này hắn chết là chắc. Nào ngờ Tào Tháo lại nói, người tận hiếu có thể không tận trung sao? Đây chính là người mà ta đang tìm. Không những không trị tội Tất Kham, còn để Tất Kham là lỗ quốc tướng tại Khúc Phụ quê hương Khổng Tử. Với thù sâu oán nặng của Trương Tú, vừa nghe lại hàng, Tháo đã cầm tay vui vẻ, phong quan tiến tước. Với tham lam ngông cuồng của Hứa Du, Tháo vừa nghe chạy tới đã không nén nổi vui mừng. Chân không ra đón, với sự công kích ác độc của Trần Lâm. Tháo chỉ vì yêu tài, không hề tính toán, thản nhiên phóng thích. Với sự bội tính, bội nghĩa của Tất Kham, Tháo chỉ vì lòng hiếu thảo. Không tính tới sai lầm, vẫn tín nhiệm như cũ. Còn có người là Ngụy Chủng, là người được Tào Tháo tín nhiệm nhất, lúc Trương Mạc làm phản. Rất nhiều người trở mặt chạy theo Trương Mạc. Nhưng Tào Tháo vẫn rất tự tin nói, chỉ có Ngụy Chủng là không phản ta. Ai ngờ Ngụy Chủng cũng chạy sang với Trương Mạc. Tào Tháo tức giận, nghiến răng nghiến lợi, ngươi giỏi lắm Ngụy Chủng. Dù có chạy tới chân trời góc biển, ta cũng không tha cho ngươi. Quả nhiên Ngụy Chủng lại bị bắt làm tù binh. Lúc này Tào Tháo lại thở dài, nói Ngụy Chủng là nhân tài, lại bổ nhiệm Ngụy Chủng làm thái thú. Với những câu chuyện như vậy, tấm lòng đại soái, khí độ anh hùng của Tào Tháo lại hiển hiện sinh động trên từng trang giấy. Tào Tháo khoan dung người vào những lúc khó khăn nhất. Tào Tháo vẫn có thể chân thành đãi người. Sau khi lại hàng, vừa ngồi xuống, Hứa Du đã hỏi luôn, xin hỏi lương thực bên quý quân còn bao nhiêu?
Tào Tháo không kịp chuẩn bị đã thuận miệng đáp luôn. Con có thể cầm cự được 1 năm. Hứa Du nói thẳng luôn, không đúng. Nói lại. Tào Tháo thay đổi nói. Vẫn còn cầm cự được nửa năm. Hứa Du cười nhạt. Có phải ngài không muốn đánh bại Viên Thiệu không? Sao có thể hết lần này đến lần khác không thực lòng? Tào Tháo vốn thông minh, biết Hứa Du nếu không nắm được tình báo, thì cũng thấu hiểu tâm tư của mình, giấu sao được. Hơn nữa, nếu không nói thật thì khó lòng được Hứa Du tin tưởng và giúp đỡ, nên mới cười. Nói, vừa rồi là muốn đùa một chút cho vui. Thực tình thì nhiều lắm cũng chỉ đủ được 1 tháng. Hứa Du thấy Tào Tháo đã thực lòng, nên mới nói hết những suy nghĩ của mình. Về tình hình cuộc chiến và cách giải quyết, chỉ cần một trận thì Viên Thiệu sẽ thua to. Thực tình thì bản tính Tào Tháo là gian trá, ít nhạy bén, nhưng tài ứng biến chỉ là cách nói uyển chuyển khách khí của các sử gia, nói thẳng ra là gian trá. Huống hồ Tào Tháo lại là người cầm quân đánh trận, quân được phép dối trá. Trên chiến trường dùng quỷ kế, nơi quan trường dùng mưu. Đó chỉ chuyện thường ngày của đấu tranh chính trị, đấu tranh quân sự, chẳng hiếm hoi gì, chẳng mất mặt gì. Mọi người đều làm như vậy, có điều phía địch gọi là gian trá giảo hoạt, bên ta gọi là túc trí đa mưu, xuất kỳ chế thắng. Tào Tháo thông minh ở chỗ, biết nói dối vào lúc nào, nói thật vào lúc nào. Phùng Thiên Tử, kế thừa Hán Thất, chỉ là mua cổ phiếu chính trị, là lá bài chính thống, không ngại dối trá, tránh sao khỏi phải phô diễn. Nói chuyện với mưu thần, trí sĩ, vì hai bên đều là người thông minh. Nếu lại vì hẹp hòi mà dùng mẹo nhỏ, rất dễ bị đối phương phát hiện mà mất tín nhiệm. Đúng là thông minh lại bị thông minh phản, vậy chi bằng cứ nói thật. Tào Tháo biết rõ phải làm như thế nào, chỉ có thể như thế. Tào Tháo mới có thể tạo dung cho mình cục diện mưu thần như mây, võ tướng như mưa. Nhưng nếu như có ai cho rằng Tào Tháo không biết chính trị người khác, không báo thù thì người đó đã phạm sai lầm lớn. Ý muốn báo thù trong con người Tào Tháo là rất lớn. Và một khi đã báo thù thì không bao giờ mềm lòng. Mùa thu năm 193, Tào Tháo thân dẫn đại quân thẳng tới Từ Châu. Một vì Từ Châu Mục Đào Khiêm đã câu kết với Công Tôn Toản chống lại Tháo. 2 vì Đào Khiêm đã ra quân giúp Viên Thuật tiến đánh. 3 vì trước đây hộ tướng Trương Khải của Đào Khiêm đã cướp và giết cha Tháo là Tào Tung và em trai Tào Đức. Thù cha lẽ nào không báo và kẻ thù còn là kẻ địch. Chuyến này thì Đào Khiêm đánh không lại, đành phải trốn về Đàm Thành, huyện Đàm Thành, Sơn Đông ngày nay. Tào Tháo không hạ được Đàm Thành, liền trút giận lên đầu trăm họ Từ Châu. Quân lính được tự do cướp bóc, thực hành chính sách ba sạch. Trước sau hơn chục vạn người bị giết. Chỉ một lần thôi mấy vạn nam nữ bị giết bên bờ sông Tứ Thủy. Xác người chết làm nghẹn cả dòng nước. Nhiều khu vực trong thành Từ Châu không còn vết tích, không một bóng người qua lại, đến gà chó cũng bị giết sạch. Thực thê thảm hết chỗ nói. Vì vậy năm 195, lúc Tào Tháo định đánh Từ Châu một lần nữa, mưu sĩ Tuân Ngọc nói thẳng, dân quân Từ Châu sẽ chống đối quyết liệt, quyết không đầu hàng, vì lần trước đã quá nhiều người bị giết. Đúng vậy, lần đó Tào Tháo đã báo thù thái quá. Dù Đào Khiêm có phạm tội tài đình, thì nhiều lắm là giết hắn hoặc đồng bọn. Liên can gì đến nhân dân trăm họ? Làm sát nhiều người vô tội như vậy, hẳn là kẻ bệnh hoạn tán tận lương tâm. Ngay cả Trương Tú, một biểu tượng được Tào Tháo dựng nên hình như cũng bị trả thù. Trương Tú theo chân Tào Tháo bắt chinh Ô Hoàng, đã chết trên đường đi mà chưa rõ nguyên nhân. Sách Ngụy Lược nói, Tào Phi đã giết Trương Tú. Trương Tú vì muốn lấy lòng Tào Phi, đã mấy lần mời Tào Phi đến dự hội. Nào ngờ Tào Phi đã bực tức nói, ngươi đã giết anh ta, sao còn dám mặt dạng mày dày đến gặp? Trương Tú tự thấy bất an, nên đã tự sát. Án tình thực đáng nghi ngờ, nên không bàn tiếp. Nhưng con Trương Tú là Trương Tuyền bị giết là có thật. Trương Tuyền bị giết vì có liên can đến án mưu phản của Ngụy Phúng. Nghe đầu số người liên đới bị giết có đến cả ngàn. Đó là vào năm Kiến An thứ 24 năm 219, là vụ thanh trừng lớn, cuối cùng khi Tào Tháo còn sống. Người ra tay là Tào Phi, nhưng người xuống lệnh vẫn là Tào Tháo. Vụ án này không phức tạp, nghe nói Ngụy Phúng là người đất Bái. Có tài lôi kéo quần chúng, khuynh động nghiệp đô,
chung là người giỏi đường khua môi múa mép, nói lời mê hoặc. Chung do tướng quốc nước Ngụy của Tào Tháo. Thấy hắn có tiếng, nên để hắn làm Tây Tào Duyện. Nhưng Ngụy Phúng lại nhân lúc Tào Tháo đang quyết sống mái với quan vũ ngoài chiến trường, đã lập bè kết đảng cùng với Trường Lạc vệ úy Trần Y, lập mưu tập kích nghiệp đô, đánh thẳng vào sào huyệt của Tào Tháo. Nhưng lúc sự việc đã gần kề, Trần Y đâm sợ, liền đến tự thú, cáo mật với Tào Phi. Đối với việc bài trừ kẻ khác ý, Tào Tháo không hề chùn tay. Nhất là lúc này tiền phương đang gấp gáp, không thể để hậu phương có lửa. Lúc này trong tay Tào Phi đang có lệnh tiễn của cha mình. Liền nhân cơ hội chém giết để răn đe, giết Ngụy Phúng, giết những người liên can đến vụ án, bao gồm cả Trương Tuyền. Lúc này cũng chẳng thể xét rõ vì sao Trương Tuyền lại bị cuốn vào án đó. Có thể vì Tào Phi đã giết chết cha mình. Trương Tuyền vì ôm hận và khiếp sợ, đã trở thành đồng đảng của Ngụy Phúng. Khả năng thứ hai có thể là Tào Phi bị nghi gián tiếp mưu sát Trương Tú, nên sợ bị Trương Tuyền báo thù, nên đã buộc người ta phải làm phản để giết người diệt khẩu. Khả năng thứ ba, Tào Phi không bức tử Trương Tú, nhưng cũng hiểu Tào Tháo lôi kéo Trương Tú hoàn toàn là do nhu cầu chính trị, không bao giờ quên mối thù giết con. Việc báo thù không còn rơi vào người Trương Tú. Vậy Trương Tuyền phải là người chịu tội thay. Ngươi giết con ta giết con ngươi có gì là không công bằng. Tào Phi đoán ra tâm tư đó của Tào Tháo, liền nhân cơ giải quyết nguyện vọng của phụ vương. Địa vị thái tử của mình càng thêm vững chắc. Đương nhiên, vẫn còn một khả năng khác, tức là Tào Tháo trực tiếp ra lệnh giết chết Trương Tuyền. Tóm lại, Trương Tuyền chết rất có khả năng là oan, hoặc bị ép phải lên Lương Sơn. Sự thật thì có rất nhiều người liên can đến án của Ngụy Phúng. Sách Thế Ngữ nói mấy chục người, còn Thông Giám nói mấy ngàn người. Người chết oan không phải là ít, trong số đó, có thể có những người Tào Tháo đã sớm muốn báo thù nhưng chưa có dịp, như số người đã ngầm câu kết với Viên Thiệu trong trận chiến Quan Độ. Thực tế thì Tào Tháo vừa yêu tài vừa ghét tài, biết dung người và cũng biết chỉnh người. Tào Tháo chỉnh người cũng giống như dùng người, là một tác phẩm lớn. Không có người nào mà Tào Tháo không dám giết, và cũng không có người nào Tào Tháo không giết được. Năm còn ở Duyện Châu, Tào Tháo đã giết Biên Nhượng, một người rất nổi tiếng. Biên Nhượng người Trần Lưu, học rộng giỏi hùng biện, từng sáng tác truyện Chương Hoa Đại Phú được truyền tụng một thời. Đại tướng quân Hà Tiến từng có lời mời riêng tới Biên Nhượng. Sái Ân, Khổng Dung, Vương Lãng và các danh sĩ khác, thảy đều tôn sùng. Bản thân Biên Nhượng từng là thái thú Cửu Giang, về sau từ quan ở nhà. Biên Nhượng là danh sĩ, đương nhiên là xem thường Tào Tháo. Đứa trẻ được hoàng quan nuôi dưỡng, có thể sẽ nói ra những lời nhục mạ bất kính, và cho rằng Tào Tháo sẽ chẳng dám làm gì với một đại danh nhân như mình. Ai ngờ, khi đó Tào Tháo còn chưa là tể tướng, bụng dạ còn chưa vững vàng, đã cho giết Biên Nhượng, hơn nữa còn giết cả nhà Biên Nhượng. Bái tướng Viên Trung, người huyện Bái là Hoàng Thiệu, cũng đều xem thường Tào Tháo. Sau khi Biên Nhượng bị giết, hai người chạy đến Giao Châu, người nhà họ rơi vào miệng hổ. Về sau Hoàng Thiệu tự thú, quỳ trước Tào Tháo và cầu xin tha tội. Tào Tháo đã hàn học nói, quỳ thì có thể miễn tội chết sao? Đương nhiên không thể. Kết quả Hoàng Thiệu cũng bị lôi ra chém đầu. Việc làm của Tào Tháo đã có ảnh hưởng rất xấu, đã gây nên một cuộc phản loạn. Sau đó người đời còn bàn luận mãi. Có được bài học đó, lại thêm quan càng to, dã tâm càng lớn. Dần dà học được cách phi ngựa trên trán tướng quân, chống thuyền trong bụng tể tướng. Mỗi khi báo thù, không nên quá cứng rắn, dứt khoát như vậy. Nhưng báo thù vẫn cần phải báo thù, ghen tị vẫn cần phải ghen tị. Dù là bạn thân cũng không ngoại lệ. Bạn cũ là Hứa Du, Lâu Khuê đều vì tài trí hơn người mà ỷ cũ xem thường, nghĩ mình là bạn cũ nên không tôn trọng Tào Tháo mà bị giết. Lâu Khuê tự bá, trẻ có chí lớn, trí dũng song toàn, theo chân Tào Tháo lập nhiều chiến công. Tào Tháo thường thở dài tự nói mình không bằng. Kế của Tự Bá, cô không theo kịp, cuối cùng vì ghen tài mà giết Lâu Khuê. So với Lâu Khuê thì Hứa Du là tự tìm đến cái chết. Hứa Du vừa cậy quan vừa cậy công, nên thường không tôn trọng, không nể nang Tào Tháo,
thường cợt nhã với Tào Tháo trước mặt mọi người, thậm chí còn réo cả tên cúng cơm của Tào Tháo. A Mang à, không có mình, chắc cậu sẽ chẳng có ký châu. Bề ngoài thì Tào Tháo vẫn cười, nói, đúng, đúng đấy, cậu nói rất đúng. Nhưng trong lòng lại phẫn nộ đến tột cùng. Sau này, Tào Tháo chiếm được Nghiệp Thành, Hứa Du lại chỉ vào cổng thành nói với người đi bên cạnh Tào Tháo, anh chàng này nếu không có ta thì không vào được cổng này. Tào Tháo không thể nhịn được nữa. Năm đó ở Quan Độ, Tào Tháo đang cơn nguy cấp, thấy không cần phải nhẫn nhịn trước thái độ buông thả của Hứa Du. Thế là Tào Tháo cương quyết đòi mạng của Hứa Du. Thực tế thì, Hứa Du đầu óc thông minh cũng bằng không. Lẽ nào lại không hiểu bạn với vua là bạn với hổ, và ông 30 lại rất thích ăn thịt người. Mọi người đều hiểu, không thể sờ vào mông hổ. Nhưng Hứa Du không chỉ cứ sờ mà càng sờ càng nghiện. Vậy sao có thể giữ được cái đầu? Video của chúng tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm tới xe hay V88 và theo dõi video của chúng tôi. Đừng quên like, share và đăng ký kênh nhé. Đặc biệt đừng quên bật chuông để theo dõi những video nhanh nhất. Một lần nữa xin cảm ơn tất cả các bạn.